Còn lại hai cục nên khui cái nào trước đây? Thôi tôi sẽ chọn cái bự nha. Tôi nhớ rõ ràng là mùa cô hồn đã qua rồi mà không hiểu sao dạo này bị bom quá trời. Kể với bà nghe một câu chuyện khá hài hước là lúc trước tôi có nhận được một đơn hàng trên Shopee. Bạn ấy để tên là Chùm Bom Hàng hay là Thánh Bom Hàng gì đó. Đọc cái tên thôi là tôi đã hết rén rồi đó. Bây giờ cảm giác nó nhức nhức cái đầu bà con. Nhưng mà xem đánh giá của mấy shop khác đánh giá bạn ấy thì thấy toàn là 5 sao thôi nên tôi cũng gửi hàng. Và cuối cùng là bạn ấy nhận hàng luôn nha. Trời ơi, Chùm Bấm Hàng mà uy tín dữ bay. Trong khi đó có những bạn để tên rất là bình thường luôn, tôi không phát hiện ra một cái điểm gì đích kỳ cục hết. Mà đến khi giao hàng thì các bạn lại không nhận. Nói chung là không thể nào lường trước được. Quay trở lại thì tôi đã khui xong cái hộp hàng bom cuối cùng rồi. Đơn cuối cùng này là bạn ấy bom một cái cuốn sổ mini bên shop tôi nè. Sau khi mà khui bom xong thì Tâm đều sẽ cập nhật số lượng lại ở trên Shopee nên là các bạn có thể lên trên đó để xem nhé. Và nhớ xin phép phụ huynh trước khi đặt nha. Còn bây giờ thì follow tôi và thả tim.